Quay phim nha mấy má. Quay phim nha mấy má. Đây nữa hả? Đây đúng không? Mạnh lên nha. Mạnh lên. Thăm nhà họa sĩ. Mấy bữa coi hình cũng thấy dễ ở trong bếp. Đây là phòng sinh hoạt. Đây là phòng sinh hoạt chung của nhà em luôn rồi đúng không? Hiện tại là đang làm việc với cái bức này. Yeah. Để cho coi cái bức này do là em lỡ vẽ từ hôm qua rồi, cho nên phải là cũng muốn cho nó Này đặt dưới đây là máy mốt rồi gắn vô mấy cái chassis, hai chassis riêng nữa. không, nhưng cái này thì nó sẽ là cái concept treo thôi. Cũng may là nhà em còn có chỗ cho em bày ra. Có bình thường ba mẹ mà có ở nhà là em đâu bày được. Ủa này sơn dầu hay sơn nước ta? Dạ. Này sơn dầu, này sơn nước. Cái ở dưới hả? Cái phần dưới là phấn tiên. Còn cái sơn em đang thấy Cái trên là sơn nước. Cứ tưởng sơn dầu mà ấy ra giữa nhà vậy là dơ lắm. Cũng bị dơ phòng ngủ nhưng mà anh có chải nhưng mà kiểu gì nó cũng vẫn bắn rồi. Đúng rồi. Nó vẫn dính với sàn nhà thì anh chỉ lau sơ sơ xong thỉnh thoảng sẽ có một đợt chùi rửa lớn. Ví dụ như ba mẹ ở nhà em ít khi nào mà em vẽ kiểu vậy lắm, tại vì sẽ ảnh hưởng tới sinh hoạt chung của gia đình ấy. Kiểu như là cũng tranh thủ á. Nhưng mà cố tình nghĩ làm là để plan cho cái vụ vẽ này đúng không? Không, out of my plan luôn. Ok. Công ty cho nhảy. Tính ra cũng là tạo cơ hội cho mình vẽ đó. Cái khúc này quay không dám nói. Trời ơi, Jackson Vlog đồ. Sao mình có cảm giác mình đã làm cả đời rồi đó, giờ mình chỉ muốn nghỉ hưu thôi. Cái này là những cái tấm đang làm chơi. Làm chơi thôi hả? Tưởng là trong series Quốc như chứ rồi, này cắt laser sẵn. Này CNC laser ta. Laser. Quá đẹp. Đợt này em vẽ cái là hẹn luôn. Bởi vậy mọi thứ là duyên số sắp đặt. Này lá có bưng rau. Để không chặt. Nếu mà nó bị gãy một phần nào đó thì là em phải vẽ lại làm hết nguyên cái. Mà chassis kiểu này là đâu có cần gắn khung đâu nè đúng không? Contemporary. Không, cái này vẫn có khung. Vậy hả? Tại vì bọc vẽ mùng lên thì Cần cái khung à? thì nó sẽ nhiều cái lớp ở đằng sau quá. Anh nhớ hình ông đó đẹp trai. Bởi vậy anh mới nghi là cái hình đó không biết là người thời nay cổ trang hay là ngày xưa.
Miếng này là làm chơi này đúng không? Nhưng miếng này có trước mấy cái này hay là trong lúc làm cái này cái rảnh làm thêm cái này? Chống làm này làm thế Cũng vui thôi. Cái này là thấy cũng hoàn thiện là xài được luôn. với cái này mới có là cái nền thôi, cái base thôi. Sẽ là 10 bước chân dung. Thì nó sẽ có 2 lớp, lớp này với lớp này ở trên. Đó, thì cái này sẽ là cái base đây thì nó sẽ có chi tiết mắt mũi miệng ở đây. Còn cái này thì là nó sẽ là cái bao bên ngoài của cái mặt người đó. Là tất cả các bước đó ghép lại mới thành một chân dung chứ không phải là mỗi cái là một cái chân dung. Cứ 2 cái này là một chân dung này, cứ một cái base cứ là một cái lưới. Okay. là sẽ là một cái chân dung. Nhưng mà tấm này hư rồi sao? Cái này vẫn có cắt tại vì cái này là bọc 2 lớp lận. Thì tháo ra fix thôi đúng không? Thật ra không có tháo được. Tại vì cái này á, ở dưới đây á, là giấy gió. Đây là cái lớp canvas đúng không? Xong rồi bồi một lớp giấy gió, xong rồi mới lên một cái lớp mica. Anh hiểu không? Bây giờ mà nếu như mà tháo cái lớp mica ra á, thì là coi như giấy gió là nó đi theo luôn. Cho nên là thường coi như là chịu thôi. Thì thiệt ra là em đang dự tính là lúc mà lên cái lớp vải dày nè thì nó cũng sẽ đỡ, tại vì mình sẽ làm 2 lớp vải. Rồi sau cái lớp mùng này có vẻ là lớp mùng nữa không? Đó. Nó sẽ là ở đây thì nó sẽ tổng cộng là mỗi tranh sẽ có 2 lớp mùng. Thấy không? Nhìn nó cũng khác bọt liền nè. Nó thêm một layer, xong rồi lại vẽ là layer này nữa. Đúng rồi, xong rồi thêm một lớp mục nữa. Gọi là sao ta, không biết nên gọi là như thế nào. Nhưng mà cái cảm giác á là nó nếu mà trong một cái không gian hiện đại thì được hơn. Còn bây giờ mình để nó phải vừa có một cái sự cổ điển mà vừa hiện đại á, thì giảm bớt cái độ chói. Nhìn phấn vui quá, nhớ hồi nhỏ đi học. Nhưng mà phấn này phấn mỹ thuật hay là phấn màu bình thường thôi? Phấn bình thường thôi. Nhưng mà sau cái lớp này á, thì sẽ dùng sáp với lại phấn tiên. Cái đó là có giấy bạc. Hèn chi thấy hơi nhụn. Cái này là em có sơn gì lên hả? Cái này là bố Hàn Quốc thô và có phủ một lớp sơn. Thì cái này cố ý là tạo cái hiệu ứng là cho nó dày và nó nứt ra. Thì những cái vết nứt này sẽ được dát vàng phía bên trong. Bước đó, bước dát vàng nó để sau cùng hay là khi nào làm? Bước dát vàng thì sau cái bước mà để cái bề mặt này nó khô thì sẽ bắt đầu dát vàng lên. Dát vàng lên xong rồi sau đó là sẽ bắt đầu là đi nếp chì chân dung ở trên đây. Rồi thêm một cái lớp layer về vải mùng. Rồi cái này thì sẽ là một cái lớp phủ ở trên này. Thì cái thứ nhất là nó sẽ tạo cái hiệu ứng. Rồi mai mốt trên cái lớp mùng này có sơn gì nữa không? Trên lớp mùng này thì sẽ có sơn.
Mấy cái này là thuộc dạng đổ màu ngẫu nhiên á, cho nên mỗi bức là nó cũng cái ấy nó khác nhau á. Thì cái đợt tranh kỳ này á là em đã có cái concept trước rồi, xong rồi sau đó và dựa vào cái concept đó mình mới lên cái ý tưởng, lên những cái tranh mà theo cái chủ đề đó luôn. Thì cái inspiration lần này á là trong một lần đi Hà Nội và được một cái đi xin chữ á, thì ông Đồ ông viết cho cái chữ nôm là đức tín. Tín là đức tin tâm thanh tịnh. Thì series này sẽ có 20 bức và chia ra làm 3 section, đức tin, tâm và thanh tịnh. Thì 12 bức này thuộc series là tâm, thuộc cái section tâm. Bức sơn dầu lớn này thì sẽ là thanh tịnh. Còn về cái đức tín á, thì sẽ là 3 cái installation art. Thì trong đó có nó cũng rất là có thời trang, một chút thời trang trong đó, tại vì cũng thể hiện là cái cá nhân người nghệ sĩ cũng thích thời trang á, thì sẽ có một cái được làm riêng một cái kính 3D. Chi thấy mấy bữa nay post Instagram mà thấy post có mấy cái chữ cổ, chữ nôm, nào giờ không thấy post mấy cái đó. cạnh bánh keo này cũng được, keo chín lắm á. giờ mình sẽ bắn đây nữa hả? Đây đúng không? Tính kỳ này văn hóa dân gian, rồng, chữ nôm rồi. vẽ bên trong, nhưng mà bây giờ mình sẽ tô mèo, thì tô mèo bên ngoài để mà nó tạo cái hiệu ứng là 2 lớp. Đúng không? Cái màu này là màu vẽ kính, chuyên dùng cho vẽ kính giống như kính nhà thờ đồ đó. Chưa nha, cái này là em đang tiếc màu cho nên em chấm vậy thôi, chứ Chấm thêm coi thử. thường người ta là dục luôn. Ủa cái màu này nó gốc gì? Dạ, Cái màu về kính này gốc gì thôi? gốc dầu anh. Thì cũng hơi lau khô đúng không? Chiên ánh sáng, DOP nổi tiếng. Bình thường á, ví dụ như cái màu vẽ kính này nè, là người ta sẽ có một cái hũ keo chặn. Tại vì là nó giống như là một cái liquid, thì khi mà để nó khô á, thì nó sẽ có cái độ chảy ra, thì họ sẽ có cái hũ keo chặn đó. Quét nót cái này xong rồi sau đó là sẽ bấm tiếp căng đó thêm đó. Cho nên là anh cứ
quay sao cứ quay luôn. Bữa canh ca bây giờ thêm nhiều bây giờ ghê. Cái vải này nó bóng bóng nữa. Vải này là vải vải lưới nhưng mà nó là lưới lụa đó, cho nên là nó bóng. Ê, trong kia thấy có cái tấm gương đó là cái tấm góc mà em cắt mấy cái hình ra đúng không? Đúng rồi. Cái tông màu của mấy bức này thì là chủ yếu là cam với lại xanh lá, tại vì là nó vừa có một cái tính gót ở trong đó mà nó cũng rất là châu Á đó. Xong rồi bây giờ cái này đã để dài rồi, và tới cái bức này thì em sẽ dán móng keo nó trước, xong rồi đây. Giờ lúc này đang lật mấy bức kia coi. Có hai bức này cái phôi giống nhau ha.